lấp lánh, đem thành thị từng trơ trọi như mọi đứa trẻ khác lớn lên muốn đi xa hoài. Nhà thì vẫn ở yên đó đợi những đứa con đang ra ngoài, bước ra ngoài mới biết không ở đâu bằng ở nhà. Biết có gì để mất trước khi sẵn sàng mở quà, không phải là võ sĩ nhưng mà phải giỏi đấu đá. Nhiều khi kiệt sức gì vì gắn như mình không xấu xa. Đôi lúc bỗng thấy đồng cảm với mấy an tim, bước chân ra là sóng gió chỉ có nhà mới an yên. Ngoài kia phức tạp nhiều rèm áp và dây mơ, về nhà để có lúc cho phép mình được ngây thơ. Chắc là